Món chính là của Bảy là bán miếng chân gà. Món chính là em bán chân gà. Đó, rồi một ngày em bán trăm mấy 200 kg á. Wow, nhiều đó. Coi trời ơi, cái này bao nhiêu ký rồi Bảy? Em không biết, em đeo mấy chục cây á. Cũng phải mấy ký á. Cái này là coi như là thấy buồn quá, xong rồi không có làm ăn gì hết á, cái em bán chân gà giải trí thôi. Mà giờ rồi em bán một ngày á là được 7-8 triệu, rồi từ từ lên 20 triệu, viết mảnh lên 40-50 triệu luôn bình thường. Quá dữ luôn. Tôi phải xin bí kíp. Yêu cầu nữa có làm thêm nữa không? Lỡ ai yêu cầu món khác nữa. Bây giờ em không có thời gian ngủ rồi đó. Thiệt với Không có thời gian ngủ đâu, bây giờ em phải ngủ ở đây á. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú, anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi gặp một nhân vật đang nổi trội ở trên mạng xã hội, đó là Bảy Bóng. Rất là dễ thương tên. Không biết có liên quan gì đến Ronaldo hay không, lát cũng sẽ hỏi. Nhưng mà chúng ta không phải ăn lẩu nha, đây có bán lẩu luôn, nhưng mà ngày hôm nay thì mình bún riêu ở địa chỉ là 179 Phó Cơ Điều, phường 6, quận 11. Và lúc buổi sáng thì Bảy Bóng sẽ có bán món bún riêu. Thôi thì mời cả nhà chúng ta tìm hiểu món bún riêu ngày hôm nay của Bảy như thế nào. Mọi người nhớ ấn like, share cũng như ấn nút subscribe nha. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Rồi, giới thiệu với mọi người, đây là nhân vật mà những ngày qua đang được nhiều người quan tâm, Bảy. Em xin chào anh. Thì anh thấy là để đặt tên là để Bảy Bóng nè. Dạ em là Bảy Bóng. Có coi đá banh không? Dạ. Tại Bảy là biệt danh của Ronaldo. Bảy bán ở đây là lâu chưa Bảy? Dạ em bán ở đây là cũng được là 1 tháng mấy, nhưng mà em bán trong nhà là lâu, em bán trong nhà mấy năm rồi. Là nhà em sát bên đây luôn. Em tới nhà là ở trong địa chỉ em là 1045 đường 3 tháng 2, phường 6, quận 1. Thì ở đây cũng là 179 đường Phó Cơ Điều, phường 6, quận 1 luôn. Món chính là của Bảy là bán miếng chân gà. Món chính là em bán chân gà. Rồi một ngày em bán trăm mấy 200 kg á. Wow, nhiều. Thì được biết là Bảy còn bán gì bún riêu nè, rồi lẩu nữa. Buổi sáng em bán bún riêu, xong rồi chiều tối á, khoảng mà giờ chiều á nha, là em bán lẩu một người. Cả nhà mà lại đi ăn đi rất là ngon. Lẩu nhà em làm ok lắm. Một ngày bán mấy trăm cái á. Em mới bán mấy trăm cái. Mà là có ai phụ Bảy không? Trong gia đình không à. Chị em, bà con, dòng họ rồi không à, không muốn người ngoài. Nhưng mà cái là ba món là cái là công thức chính món là của Bảy hay là chia ra? Chia ra cho chị em tôi làm hết. Chị em mới làm hết. Đứng này chiếu quá, chói quá. Nói thật chứ bữa nay qua hỏi bí kíp làm sao để được chiếu vậy. Nếu mà cả nhà cứ ăn bún riêu của Bảy Bóng đi, ăn thử đi rồi cả nhà biết mà ăn tô bún của Bảy có giá trị không, hay là nó sẽ ngon hơn một cái bí quyết nào ngon hơn của người ta. Bún riêu Bảy là ok lắm á. Vậy như là bún riêu là buổi sáng là mình chính xác là mấy giờ Bảy bán? Buổi sáng là bữa nay em ngủ quên, nhưng mà là 6 giờ là em có rồi. 6 giờ có. Hồi nãy khách mới lại kiếm bún riêu được không? Vậy là 6 giờ là phải dậy sớm hơn nấu nữa. 6 giờ bán tới tầm 11 giờ không? Có khi 11 giờ, nhưng mà có khi mà chừng nào mà có lẩu em đông quá thì em dẹp này sớm luôn. Em làm bán lẩu. Chị là bán cái này là vui thôi. Này bán vui hả? Chứ em chỉ là quan trọng là cái này thôi, chứ mà lẩu với lại bún riêu là vui thôi. Vậy là lẩu buổi trưa Bảy nấu hả? Buổi trưa là chị Bảy nấu. Chân gà tụi Bảy làm. Rồi một người có một khu. Chứ lên làm hết một mình Bảy sao Bảy làm nổi một ngày bao nhiêu công việc nè. Me nè, làm cà na nè, cốc nè, non nè, xài đồ nhiều lắm. Từ giai đoạn nhiều lắm, rất là cực. Rồi thì bây giờ chắc là mình xem sơ cảnh Bảy nấu bún riêu đi. Chiếu quá. Trong lúc giờ là đợi cái nồi bún riêu chín nè. Coi trời ơi, cái này bao nhiêu ký rồi Bảy? Em không
biết đeo mấy chục cây á, cũng phải mấy ký á. Cái này là coi như là bán chân gà không mà vậy à? Không có đâu, em còn làm nghề khác với chân gà, nên em làm vui hay giải trí thôi. Em mới bán bữa mùa dịch thôi. Đâu mùa dịch đầu tiên là 2 năm mấy rồi. 2 năm mấy mùa dịch đầu tiên thấy buồn quá, xong rồi không có làm ăn gì hết á, cái em bán chân gà giải trí thôi. Mà giờ rồi em bán một ngày á, là được 7-8 triệu, rồi từ từ lên 20 triệu, viết mảnh lên 40-50 triệu luôn bình thường. Tôi phải xin bí kíp. Trời ơi, cái này tối. Chân gà của em là chân gà gốc người Hoa. Nhà em là gốc người Hoa, chân gà đặc biệt nhà em là ăn là phải là ok hơn của người ta. Tại vì biết không, người Hoa bán cái gì nó cũng phải là làm gia vị của nó đậm đặc, nó sẽ ngon hơn của người Việt mình. Anh cũng người Hoa. Này không biết là tối ngủ phải mất công tháo ra không? Thôi em mới tháo ra mới đeo vô, em thấy mấy anh lời em đeo vô. Thì cũng cực quá ha. Làm đẹp đâu phải là dễ đâu. Em nằm xuống rồi nó giống như siết cổ em vậy đó. Rồi, giò heo đã chín. Quá trời, đa năng quá luôn. Me, chân gà. Khách yêu cầu món nào là cái anh thấy nhiều quá, yêu cầu nhiều em bán cái món đó luôn. Yêu cầu nữa có làm thêm nữa không? Lỡ ai yêu cầu món khác nữa. Bây giờ em không có thời gian ngủ rồi đó. Thiệt với cả nhà ngủ đâu, bây giờ em phải ngủ ở đây chứ. Một tô mà em bán 40.000 đầy đủ luôn. Ok. Ủa ngày trai thì Bảy có bán không? Dạ không, ngày trai em nghỉ ngày sớm hơi đi chứ mệt quá. Là nghỉ ngày trai em bán lúc mà ngày em không cho. Ngày trai nghỉ đi mà ngày trai em thấy khách nó lợi quá trời luôn. Nhưng mà đúng là rồng này phải nghỉ 2 ngày đi. Là nghỉ lẩu với bị bún riêu luôn đúng không? Mình chỉ bán chân gà. Trời ơi, thấy thương. Lấy cái tấm cha phủ lên cái bảng là bán lẩu, rồi giấy rồi đó. Phủ lại tối lấy ra Bún riêu canh bún. trụng qua nước sôi. Cái này là mình trụng sôi ở trong rồi. Giờ mình rửa xong rồi phải trụng qua nước sôi cho nó đừng có hôi. Bây giờ không biết có công đoạn này đi vô quay còn trọng không chị? Đậu hũ luôn nữa. Đậu hũ chưa bỏ nó nè. Nãy giờ Bảy đứng ôm cái thau này đợi thịt nguội, giờ mới chất vô. Là coi như là có những nguyên liệu nào là mình mua Bảy? Dạ. Những nguyên liệu này là mình mua về mình bán. Mình mua về. Mình luộc lên nè. Dạ. Mấy cái này là mua về đúng không? Mình phải đi kiếm mối. Đúng rồi. Chả nè, hồi sớm là tới thấy là Bảy đi mua chả về. Để lấy đó mà mình lấy chả ngon đó nha. Chứ không rồi cái chả dở ăn ghê lắm. Chả dở ăn mơm. Mỡ mà. Tới lúc sớm là có nói chung là bún riêu thì nấu cũng đơn giản, nấu cũng lẹ, cho nên là lúc sớm là các chị đang là vớt bọt thì mình quay cảnh vớt bọt, phải lại làm bỏ đứng đều thôi. Lúc đó là Bảy đang đi mua đồ, bây giờ là 7 giờ là 7:09 nè. Cái điêu cua này mình không có bỏ vô hả bạn? Dạ mình để ai ăn á, mình sắn dùng miếng đi không? Đây. Cái giống có trứng ha. Có trứng không? Này có trứng không? Dạ có, mình có ít lắm. Giống trứng hấp. Còn cái này là nước me hay nước gì? Cái này là nước Thành Thánh nha cả nhà, nước cua đồng nha. Cái nước này không có vô, cũng vô là không có được ngon đâu nha cả nhà. Bây giờ phải đổi cho cả nhà xem. Nước cua đồng.
Như đó thôi cho nguyên nồi. Đúng không? Dạ. Wow. Này gọi là chả cua đồng hả chị Hoa? Chả cua bún riêu luôn hả chị? Ồ. Thế có thịt xay với nước cua đồng. nước cua đồng. Nước đặc á. Đây chiến dịch. À là cái này là cái mâm ở ngoài đúng không ạ? À. Thịt có cua, nước cua. Đó. Còn sót một trứng. Đi dăm đi hấp. Vô lên sửng. Sổ dài quá không được. Nó mỏng. Đây sau này đó nha. Phần nửa cái sửng nè. Phụ đi. Mừng vô phụ hấp bằng cái chảo chứ không phải hấp ở trong cái nồi. Ồ, chín rồi. Mình không mua cái nồi á. Nồi được 3 tầng đỡ chị. Này nó hơi thủ công một này hấp từng cái. Đó. Thêm nước. Khoảng 15 phút là được sửng luôn chứ. 15-20 phút. Đó. Rồi, vậy là coi như là hoàn thành hết luôn cái nồi phô 7. Dạ ok nè. Trong đây có đậu hũ nè, cà chua nè, huyết nè. Đó chỉ có như gì thôi nha cả nhà. Thấy cả nhà thấy không? Cái nước nè đậm đặc, cái màu thấy ngon lành không? Rất là ok lắm nha cả nhà. Cả nhà không ăn bún riêu của Bảy là hối hận đó nha, rất là ngon, Bảy nói thiệt. Nhưng mà giờ coi như là Bảy bán vậy là cũng mệt, cũng bận, tức là sẽ cũng có lúc là không có ngoài đây đúng không? Dạ, có lúc thì Bảy cũng để cho gia đình Bảy bán, nhưng mà Bảy nằm Bảy ngủ trong cái salon á. Cả nhà cũng thông cảm giùm cho Bảy nha, đừng buồn Bảy, tội nghiệp Bảy. Lại ăn ủng hộ Bảy là Bảy vui rồi. Nãy nghe Bảy kể là nhiều khi khách tới không có thấy Bảy là họ lại dạ, thì khách cũng hỏi em hoài gì, khách hỏi sao quan trọng là lại đi ăn là chỉ là muốn gặp Bảy. Còn nhiều khi em vì cả nhà quá thì chiều em sẽ bán lẩu không nổi. Bữa hổm em cũng bán cái này tới trưa luôn. Cái tối hai em bị khang tiếng em không có mời khách được luôn. Khang tiếng thức nhiều quá không biết. Nghe giọng là khàn. Dạ. Rồi giờ Bảy làm một tô trước nha. Đây là cái tô Bảy bán hả? 40.000 á hả? Dạ. Một cái tô bự ha. Giờ em mong hay là thịt? Thịt đi. Cái này Bảy có bán lẻ không? Dạ. Cái giò này Bảy có bán lẻ không? Bán lẻ là sao? Bán ý là ta mua kêu thêm á. Có. Hôm qua có người hay là mua em 200.000. Rồi nóng hổi. Rồi. Còn gì nữa? Không phải để từ từ món nữa. Cả nhà muốn ăn bún nhiều thì Bảy sẽ cho bún nhiều nha, chứ không phải là Bảy tiết kiệm bún đâu, bây giờ ăn không hết thôi. Đó.
da heo. Rồi hành phi. Vậy là hoàn thành chưa? Dạ hoàn thành. À, tối nay là đúng 40.000 đúng không? Đâu có khuyến mãi thêm gì đâu đúng không? Dạ không. Rồi, sau từ là 6 giờ sáng bây giờ là gần 8 giờ đã được ăn cái tô bún riêu của Bảy rồi. Nói chung là Bảy bán buổi sáng là chỉ có ngồi ở trong nhà thôi, về thôi nha cả nhà, khoảng 2-3 bàn. Đây, các gia vị chanh, ớt, mắm tôm, bàn là đầy đủ. Rồi, bây giờ là Gia Phú xin mời mọi người, cô chú, anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức tô bún riêu của Bảy Bông. Cái tô 40.000, rất là đẹp về hình thức, tô bự nha. Bún thì như nãy Bảy nói là mọi người ăn thêm thì mọi người cứ nói Bảy nha. Đây, mình thử cái nước lèo nè. Nó thanh nhưng mà cái hậu nó ngọt cả nhà, nước lèo vừa phải. Nhưng mà để đầy đậm đà thì buộc phải có mắm tôm vào trong cái nước lèo rồi. Đây đó, chắc là để Phú nói Bảy bỏ thêm cà chua cho nó thêm cái vị chua chua cho cái tô bún này. Không mà nhiều khi Bảy nấu về theo kiểu buổi sáng á, cái vị nó không có vị chua nhiều. Tính ra thật sự là cả nhà là Bảy bán nhiều món quá, ở lúc đó Phú cũng chưa biết là quay cái món gì, thế là nhắm đại thử món bún riêu. Nhưng mà thật ra là món lẩu mới là món bán, với lại chân gà là bán đông nhất. Thì không biết là mọi người nếu mà có muốn xem chân gà hay là muốn xem lẩu á thì mọi người comment dưới nha, thì Phú sẽ kiếm một ngày để qua quay chia sẻ tiếp cho cả mọi người. Nhiều quá, nó mới đẹp. Rồi vừa thôi. Ui. Bỏ cái muỗng này nha, cái muỗng khác. Thêm chanh nha. Còng rồi nói hay quên cái vụ rau rồi. Chọn. Không mà nói chung là thì những cái mà mình mới vừa nói thì đã có chanh hỗ trợ lại rồi. Ớt cay. Hành phi dễ thơm. Quên nữa, giờ chấm gì ta? Chấm mắm tôm chanh ha. Bún riêu hả chị? Cho em một mắm tôm đi. Dữ nha. Đó, miếng da mịn màng. Miếng da Phú ăn cái nước đầu á, mình tới ăn cái nước nó từ từ một lát rồi nó thấm gia vị hơn nữa, là chắc thì tôi nghĩ là cái tô nó sẽ đậm vị hơn. Đây, cái đậu hũ. Cái đậu hũ cũng phồng nở, đặc, không phải dạng là xốp có nước nha, nó đặc cái đậu ở trong. Béo béo. Đây, quyết. Biết rồi. Chị chấm cởi chị. Mọi người phải công nhận là Bảy Bông rất là dễ thương nha mọi người.
bán. Đây miếng chả. Ngon, rất có vị, giòn dai dai và dày, cắn miếng chả ăn ngon. Còn lên muỗng nè, giữ nè. Lên những chiếc. Đây. Vị cua đồng thì nó thoang thoảng. Chung là những mà ai mà ăn thích mà dạng mà bún riêu mà dạng mà nhiều cái vị mà cua đồng á thì nó sẽ không có quá nhiều vị cua đồng đó. Đó, đây là tổng thể hoàn thiện vậy. Thịt, ăn cục này đặt thịt. Cục giò. Đó, mềm không? Tách ra luôn. Mềm lắm. Đó. Ok, mình xin phép chốt nha cả nhà ơi. Thì mình Phú đã miêu tả được cái hương vị của bún riêu của Bảy. Thì mọi người cảm thấy mình hợp khẩu vị ở đây không? Đến ủng hộ cho Bảy nha. Rồi đó, ăn no rồi đó. Khoan giờ lấy vía. đeo vàng quá, bạn bè của Bảy Bóng cũng đeo vàng quá trời luôn mà phải hưởng vía. Rồi cảm ơn Bảy Bóng đã hỗ trợ cho tụi anh ngày hôm nay quay cái clip bún riêu rồi gửi đến mọi người. Bảy Bóng rất là dễ thương đúng không? Dạ, Bảy Bóng cũng xin cảm ơn trong nước và ngoài nước coi cái kênh này đã ủng hộ Bảy Bóng nhiều hơn nữa để cho Bảy Bóng tiếp tục làm clip sau này. Và em cũng cảm ơn hàng YouTube rất là nhiều. Facebook Bảy Bóng là cái gì? Facebook Bảy là Đỗ Ngọc Thuận, số điện thoại của Bảy là 0938 592 19 nha. Dạ. Bảy đang ở địa chỉ 179 đường Phố Cái Điều, phường 6, quận 11. Đó, ai thích cái món nào thì mình đến mình ủng hộ cho Bảy Bóng nha. Rồi thì nãy cũng có hứa với mọi người là nếu mà mọi người bình luận ở phía dưới mà cũng muốn xem chân gà lẩu thì sẽ hẹn một ngày Bảy để qua quay tiếp. Dạ. Đi qua lấy vía. Cả nhà nhớ chia sẻ và follow nhiều lên một chút cho Bảy Bóng nha, cả nhà yêu của Bảy ơi. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.